phạt thời gian. Cái sau mà không phạt thời gian hôm qua chiều mình biết đường nào mình về đường đó. Biết thì em biết là tới phạt thời gian rồi, nói là đi con đường đi dài thì tới phạt thời gian. đi ngoài như vậy. Ngoài đó Hồi xưa biết bao nhiêu năm đó không? Mà nhớ lại. đâm vô cái phà Thuận Giang á. Vô phà Thuận Giang nha. Bên kia thì mình đi rồi. Tại vì bên này mới mà. Mới không có rầm mà. Cái này nó gần như Vậy hả? bên kia là đi vô đâu được rồi, đường quốc lộ đó. Đường này cũng nước á. Đi đường này thì đâm lên. Nói chung bên chợ mới thì cũng rộng chứ à. Đường đi giờ cũng không có nhiều đường. Đường lộ Bình An, nông thôn mới, Kiến Thành. Vô Kiến Thành này. Nhà sập lở. Không để ý để lo dùm đường cho. Đi rồi mà người bỏ chạy á. Chỗ đó không? Cái cà. Đò. Cái đò.
đi thẳng luôn. Đi thẳng luôn á. Nhưng mà nó có con đường vậy thôi à, anh đâu có quẹo ra được. Bên kia là con đường nó chạy như rồi. Bên đấy đường đi vui chứ hả? Kêu đi thẳng luôn á. Ủa sao có đường quẹo nữa? Đi nói là đi thẳng mà không? Hỏi rồi coi. Dạ. Dạ xin hỏi. Biết phà Thuận Giang đi đường nào chị? Rồi phải lui lại. Rồi cảm ơn mẹ lại. Cảm ơn rất nhiều. Phải hỏi đường, không hỏi đường là đi không về tới nhà. Quẹo luôn. Cái này lên dốc cầu, lên dốc đó là mình quẹo luôn. Cảm ơn cô. Là ở dưới đó lên, rồi quẹo như vậy, chạy thẳng đi lên hoài là tới.